Phần lớn chúng ta vẫn đang làm một việc mỗi ngày mà tưởng là bình thường, nhưng có thể đang âm thầm phá hủy viên pin trong điện thoại, laptop và cả xe điện nhanh hơn rất nhiều. Điều đáng sợ là thứ nằm trong túi bạn lúc này không chỉ là một cục pin mà là một phản ứng hóa học cực mạnh đang được nhốt lại. Chúng ta cắm sạc điện thoại qua đêm, vừa sạc vừa chơi game để điện thoại nóng ran, để pin tụt xuống 1% rồi mới cắm sạc vì tin rằng xả cạn pin mới tốt. Đa số chúng ta vẫn nghĩ pin lithium ion chỉ là một cục tích điện vô hại. Nhưng sự thật hoàn toàn khác. Mỗi giây bạn đang xem video này, bên trong chiếc điện thoại của bạn đang diễn ra một phản ứng hóa học. Hàng tỷ ion lithium đang di chuyển liên tục bên trong một không gian nhỏ hơn lòng bàn tay. Electron đang chạy xuyên qua bo mạch để cấp điện cho màn hình, loa và bộ xử lý. Nếu phản ứng đó mất kiểm soát, thứ trong túi quần bạn mỗi ngày có thể biến thành một lò phản ứng nhiệt thu nhỏ. Và phản ứng này có thể lan dây chuyền sang các cell pin khác. DECODE 360 Lab, mến chào quý vị và các bạn. Tôi bắt đầu tìm hiểu chủ đề này sau khi nhìn thấy một chiếc điện thoại bị phồng pin đến mức bung cả màn hình. Và càng tìm hiểu, tôi càng nhận ra pin lithium ion giống một ngọn lửa được thuần hóa hơn là một cục pin bình thường. Nó giúp cả thế giới hiện đại vận hành. Điện thoại, laptop, xe điện, tai nghe không dây, pin dự phòng. Nhưng đổi lại, nó yêu cầu chúng ta phải hiểu đúng về nhiệt độ, cách sạc và những giới hạn hóa học bên trong nó. Trong video này, chúng ta sẽ cùng mở viên pin lithium ion ra, không phải bằng tua vít mà bằng khoa học. Vì sao pin lại chai? Vì sao pin có thể phồng hoặc cháy? Điều gì xảy ra khi bạn vừa sạc vừa dùng điện thoại? Và liệu những thói quen mà chúng ta nghĩ là bình thường mỗi ngày có đang âm thầm giết chết viên pin nhanh hơn rất nhiều? Nếu bạn thích những video giải mã sự thật phía sau công nghệ, sức khỏe và đời sống bằng các nghiên cứu khoa học dễ hiểu, hãy đăng ký DECODE 360 Lab để ủng hộ kênh có thêm động lực làm ra nhiều video chất lượng hơn. Và thứ có thể khiến điện thoại nóng lên, chai pin, thậm chí bốc cháy lại chính là thứ đang giúp nó hoạt động. Tôi từng nghĩ pin điện thoại chỉ giống một cục điện dự trữ, kiểu như một chai nước chứa năng lượng bên trong, dùng dần rồi hết. Nhưng khi tìm hiểu, tôi nhận ra pin lithium ion giống một hệ giao thông hóa học cực kỳ phức tạp. Mỗi lần bạn mở màn hình điện thoại, bên trong pin không phải chỉ có điện chạy, mà là hàng tỷ hạt lithium đang di chuyển liên tục ở cấp độ nguyên tử. Điều làm tôi bất ngờ là pin lithium ion không tạo ra điện theo kiểu nhiều người tưởng. Nó chỉ đang ép electron di chuyển từ nơi này sang nơi khác. Và để làm được điều đó, bên trong viên pin phải tồn tại hai phía hoàn toàn khác nhau. Một bên rất muốn cho electron đi, một bên lại cực kỳ khát electron. Ở giữa hai bên đó là cả một hệ thống kiểm soát, giống như đập thủy điện thu nhỏ. Theo cơ chế của pin lithium ion, cực âm đóng vai trò là anode khi xả điện thường được làm từ graphite, tức than chì. Đây cũng chính là vật liệu cơ bản tạo nên lõi chiếc bút chì mà chúng ta vẫn dùng hàng ngày, nhưng tất nhiên là ở một phiên bản tinh khiết và cao cấp hơn rất nhiều. Nhưng điều đặc biệt là graphite không chỉ để dẫn điện. Nó hoạt động như một bãi đỗ xe cho các nguyên tử lithium. Cấu trúc của graphite gồm rất nhiều lớp carbon xếp chồng lên nhau và các ion lithium có thể chui vào giữa các lớp đó. Quá trình này được gọi là intercalation, sự xen cài vật liệu. Theo các nghiên cứu liên quan đến giải Nobel hóa học 2019, việc để ion lithium trượt qua lại giữa các lớp vật liệu mà không phá hủy hoàn toàn cấu trúc pin là nền tảng giúp pin lithium ion có thể sạc đi sạc lại hàng nghìn lần. Nói cách khác, mỗi lần bạn cắm sạc điện thoại, pin không đổ điện vào như bơm nước vào bình, mà đang ép hàng tỷ ion lithium quay trở lại vị trí ban đầu. Khi bạn bật điện thoại lên, electron bắt đầu bị kéo khỏi lithium và chạy qua toàn bộ hệ thống, màn hình, loa, camera, chip xử lý. Đó chính là dòng điện. Trong lúc đó, lithium sau khi mất electron sẽ biến thành ion li mang điện tích dương. Nhưng ở đây xuất hiện một vấn đề cực lớn. Nếu electron cứ chạy mãi về một phía, một đầu pin sẽ ngày càng âm hơn, đầu còn lại ngày càng dương hơn. Giống như một con đường mà tất cả xe chỉ chạy một chiều cho đến khi kẹt cứng hoàn toàn. Vì vậy, pin cần một đường bí mật thứ hai để cân bằng điện tích. Đó là vai trò của chất điện phân. Chất điện phân cho phép ion lithium đi xuyên qua nhưng lại chặn electron. Đây là điểm cực kỳ quan trọng. Nếu electron cũng xuyên qua được lớp này, hai cực pin sẽ tự nối trực tiếp với nhau. Và lúc đó, toàn bộ năng lượng trong pin
có thể giải phóng cực nhanh dưới dạng nhiệt. Nói đơn giản hơn, đó gần giống một vụ đoản mạch từ bên trong. Và để ngăn điều đó xảy ra, pin lithium ion còn có thêm một lớp cực kỳ quan trọng gọi là separator màng ngăn siêu mỏng. Lớp này không dẫn điện nhưng vẫn cho ion lithium đi qua. Càng tìm hiểu tôi càng thấy nó giống một kỳ tích kỹ thuật. Bởi chỉ cần separator bị hỏng hoặc nhiệt độ tăng quá cao, hai cực pin có thể chạm vào nhau và phản ứng hóa học sẽ tăng tốc ngoài tầm kiểm soát. Đó là lý do pin lithium ion hiện đại không chỉ là hóa học, nó còn là vật liệu học, quản lý nhiệt, kỹ thuật điện và cả phần mềm điều khiển. Bên trong điện thoại của bạn lúc này có cả một hệ thống liên tục kiểm tra nhiệt độ, điện áp, tốc độ sạc, dòng điện để cố giữ phản ứng hóa học đó trong vùng an toàn. Và điều làm tôi thấy đáng suy nghĩ nhất là thứ giúp điện thoại ngày nay mỏng hơn, mạnh hơn, sạc nhanh hơn cũng chính là thứ khiến pin trở nên mong manh hơn trước nhiệt độ và sai sót. Theo dữ liệu từ MIT, mật độ năng lượng của pin lithium ion đã tăng khoảng 3 lần trong 30 năm qua, trong khi giá thành giảm hơn 90%. Chúng ta đang nhét ngày càng nhiều năng lượng vào một không gian ngày càng nhỏ. Và càng nhiều năng lượng bị nén trong một viên pin nhỏ, thì khi có sự cố, hậu quả cũng càng lớn hơn. Và lúc đó một câu hỏi đặt ra trong đầu tôi. Nếu pin lithium ion hiện đại và thông minh đến vậy, thì tại sao chỉ sau vài năm sử dụng, pin điện thoại vẫn chai đi thấy rõ? Và tôi từng tin một điều mà có lẽ rất nhiều người Việt vẫn đang tin. Rằng pin phải dùng cạn sạch rồi mới sạc thì mới bền. Rằng cứ cắm sạc qua đêm cũng chẳng sao. Rằng điện thoại nóng lên khi chơi game hay sạc nhanh là chuyện bình thường. Nhưng tôi nhận ra rất nhiều thói quen đó lại đang âm thầm làm pin xuống cấp nhanh hơn. Pin lithium ion không thích quá nóng, quá đầy và quá cạn. Theo các nghiên cứu về tuổi thọ chu kỳ pin, việc thường xuyên giữ pin ở trạng thái 0% hoặc 100% tạo áp lực lớn hơn lên cấu trúc hóa học bên trong cell pin. Vì vậy, nhiều chuyên gia khuyến nghị vùng sử dụng khoảng 20 đến 80% để giảm tốc độ lão hóa pin theo thời gian. Pin lithium ion không hoạt động như pin đời cũ. Mỗi lần pin bị kéo xuống quá thấp, cấu trúc hóa học bên trong lại chịu thêm stress. Theo các nghiên cứu về cơ chế lão hóa pin, khi pin bị xả kiệt thường xuyên, một phần lithium có thể tạo thành các hợp chất ổn định, không thể quay trở lại chu trình hoạt động bình thường nữa. Nói đơn giản hơn, một phần nguyên liệu sống của viên pin đang bị mất vĩnh viễn. Và quá trình này diễn ra âm thầm. Sau 1-2 năm, bạn bắt đầu thấy pin tụt nhanh hơn, nóng nhiều hơn, sạc chậm hơn, phần trăm pin nhảy bất thường. Đó là những phản ứng phụ nhỏ liên tục diễn ra bên trong pin theo thời gian. Một trong số đó là sự hình thành lớp gọi là FEI Solid Electrolyte Interface, gần giống một lớp cặn hóa học hình thành trên bề mặt điện cực khi pin hoạt động. Ban đầu lớp này giúp ổn định pin. Nhưng theo thời gian, nó tiêu thụ thêm lithium và làm giảm dung lượng pin vĩnh viễn. Ở Việt Nam khí hậu nóng ẩm, nhiều ngày hè ngoài trời vượt 40 độ C. Điện thoại bị nhét trong cốp xe. Laptop đặt trên chăn nệm. Xe điện vừa đi nắng về là cắm sạc ngay. Tất cả những điều đó đều khiến pin nóng lên rất nhanh. Theo các nghiên cứu về cycle life của pin lithium ion, nhiệt độ cao có thể gây ra các vết nứt siêu nhỏ trên bề mặt điện cực, làm giảm dung lượng pin theo thời gian. Đó là lý do tôi bắt đầu để ý việc vừa sạc vừa chơi game. Nó sẽ không làm điện thoại nổ ngay lập tức như nhiều video giật gân trên mạng. Mà vì lúc đó bạn đang vừa tạo nhiệt từ chip xử lý, vừa ép dòng điện đi vào pin, vừa tăng áp lực hóa học bên trong cell pin. Và thứ thật sự quyết định tuổi thọ pin mà ít ai để ý lại là nhiệt độ và áp lực hóa học bên trong nó. Pin lithium không hỏng ngay lập tức. Nó bị bào mòn từng chút một. Cho đến khi một ngày, mọi dấu hiệu bắt đầu xuất hiện rõ rệt. Nhưng pin lithium ion không chỉ dừng lại ở chuyện chai pin. Bởi trong một số trường hợp, khi nhiệt độ và phản ứng hóa học vượt khỏi tầm kiểm soát, thứ xảy ra tiếp theo có thể nguy hiểm hơn rất nhiều so với việc pin tụt nhanh hay nóng máy thông thường. Trong một số trường hợp, viên pin không chỉ chai đi mà nó có thể tự biến thành một phản ứng hóa học mất kiểm soát. Khi đọc các tài liệu từ NFPA và những nghiên cứu về Thermal Runner WRI, hiện tượng mất kiểm soát nhiệt, tôi mới nhận ra điều đáng sợ hơn nhiều không phải ngọn lửa, mà là phản ứng dây chuyền bên trong pin. Một khi phản ứng đó bắt đầu, nó gần như tự nuôi chính nó bằng nhiệt.
Theo Hiệp hội Phòng cháy Quốc gia Hoa Kỳ NFPA, khi một cell pin lithium-ion bị lỗi do quá nhiệt, đoản mạch hoặc hư hại vật lý, năng lượng hóa học bên trong sẽ giải phóng cực nhanh dưới dạng nhiệt, và nhiệt độ bên trong pin lithium-ion có thể vượt 600 độ C trong một số trường hợp mất kiểm soát nhiệt. Và nó không dừng ở một cell pin. Nhiệt từ cell đầu tiên sẽ lan sang các cell khác, giống hiệu ứng domino. Một cell nóng lên, rồi kéo theo cả cụm pin. Đó là lý do các vụ cháy pin lithium-ion thường tăng nhiệt rất nhanh, chỉ trong thời gian ngắn. Pin lithium-ion không cháy giống củi hay giấy. Theo các tài liệu an toàn cháy nổ, khi pin xảy ra hiện tượng mất kiểm soát nhiệt, phản ứng hóa học bên trong có thể tạo ra khí dễ cháy và tự giải phóng oxy từ vật liệu cathode. Nói cách khác, nó gần giống một phản ứng tự nuôi lửa từ bên trong. Đó cũng là lý do nhiều loại bình chữa cháy thông thường không hiệu quả như mọi người nghĩ. Điều này cực kỳ đáng lưu ý ở Việt Nam. Bởi hiện nay, xe máy điện ngày càng nhiều, nhà ống thường kín, xe hay sạc ngay tầng trệt. Nhiều gia đình sạc qua đêm khi ngủ. Nếu xảy ra mất kiểm soát nhiệt trong không gian hẹp, khói nóng và khí độc có thể lan cực nhanh. Theo NFPA, pin lithium-ion khi cháy có thể giải phóng các khí nguy hiểm như hydrogen fluoride HF và carbon monoxide CO. Đó là lý do các chuyên gia luôn cảnh báo không nên hít khói từ pin cháy. Và càng tìm hiểu, tôi càng thấy thứ nguy hiểm nhất đôi khi không phải vụ cháy lớn, mà là những dấu hiệu nhỏ mà chúng ta thường bỏ qua. Pin phồng nhẹ, máy nóng bất thường, sạc chậm hơn, có mùi hóa chất lạ, tụt pin nhanh bất thường. Nhiều người vẫn cố dùng tiếp. Nhưng đó có thể là lúc cấu trúc hóa học bên trong pin đã bắt đầu mất ổn định. Đặc biệt nguy hiểm là pin thay rẻ tiền hoặc sạc không rõ nguồn gốc. Bởi pin lithium-ion hiện đại phụ thuộc rất nhiều vào mạch bảo vệ, kiểm soát nhiệt độ, giới hạn điện áp và chất lượng cell pin. Theo tiêu chuẩn IEC 62133, pin đạt chuẩn phải vượt qua các bài kiểm tra cực khắc nghiệt như đoản mạch, ép lực lớn, sạc quá mức và nhiệt độ cao trước khi được thương mại hóa. Điều đó cho thấy một viên pin an toàn là kết quả của rất nhiều lớp kỹ thuật phức tạp đang cố ngăn phản ứng hóa học bên trong vượt khỏi tầm kiểm soát. Vậy, chúng ta phải dùng pin như thế nào mới đúng để vừa bền hơn, vừa an toàn? Và sau tất cả những gì tôi tìm hiểu là cách bảo vệ pin tốt nhất lại không phải là sạc đầy hay sạc cạn, mà là giảm xì chết hóa học bên trong nó mỗi ngày. Khi đọc các nghiên cứu về lithium-ion, tôi nhận ra pin cần tránh những thứ đang âm thầm làm nó quá tải. Nhiệt độ cao, sạc trong môi trường bí nóng, pin cạn kiệt thường xuyên và các bộ sạc kém chất lượng. Theo nhiều nghiên cứu về tuổi thọ pin, vùng hoạt động khoảng 20 đến 80% giúp giảm áp lực lên cấu trúc hóa học bên trong cell pin so với việc liên tục giữ ở 0% hoặc 100%. Điều tôi thay đổi nhiều nhất sau khi tìm hiểu chủ đề này là tôi không còn sạc điện thoại trên chăn nệm, cắm sạc ngay khi máy đang quá nóng, hay để điện thoại lâu trong cốp xe giữa trưa nắng. Một chiếc điện thoại trong túi quần, một chiếc laptop trên bàn làm việc hay một chiếc xe điện dưới tầng hầm đều đang chứa bên trong một phản ứng hóa học được kiểm soát, cực kỳ chính xác. Chỉ cần nhiệt độ vượt quá giới hạn, cấu trúc bên trong bị tổn thương hoặc sử dụng sai cách trong thời gian dài, mọi thứ có thể thay đổi hoàn toàn. Rất nhiều thứ trong cuộc sống hiện đại hoạt động tốt không phải vì chúng không nguy hiểm, mà vì chúng được vận hành đúng cách. Pin lithium-ion cũng vậy. Khi hiểu đúng về nó, chúng ta không chỉ giúp thiết bị bền hơn, tiết kiệm hơn, mà còn giảm rủi ro cho chính bản thân và gia đình mình, đặc biệt trong điều kiện nóng ẩm và nhà ở khá kín như ở Việt Nam hiện nay. Nếu bạn thấy video hữu ích, hãy chia sẻ trải nghiệm của bạn dưới phần bình luận. Bạn có từng sạc qua đêm, vừa sạc vừa chơi game hay gặp tình trạng pin phồng chưa? Bạn cũng có thể xem các video đã đăng trên kênh để khám phá thêm nhiều sự thật thú vị về công nghệ, sức khỏe và đời sống mà rất nhiều người vẫn đang hiểu sai mỗi ngày. Và đừng quên đăng ký DECODE 360 Lab để cùng chúng tôi tiếp tục giải mã những sự thật thú vị phía sau công nghệ, sức khỏe và đời sống mỗi ngày.